Đây là ngôi làng Trăm Tha Du nằm tách biệt với thế giới bên ngoài. Mặc dù vẫn còn lạc hậu nhưng người dân lại có cuộc sống rất bình yên và vui vẻ. Những thanh niên trai tráng thì đang tập trung tu luyện huyền linh thuật. Nhìn thấy vậy trưởng lão và Uyển Nhi tỏ ra rất yên lòng. Tương lai những người này sẽ là trụ cột, bảo vệ cho thôn làng chống lại bọn yêu ma. Để kiểm tra năng lực của đám thanh niên, trưởng lão cầm quả trứng gà thả xuống đầu. Những ai không đỡ được thì tức là chưa thành công. Tâm còn tạp niệm, duy nhất chỉ có Cai Thiếp là hứng được quả trứng bằng chân khí. Điều này làm cho trưởng lão vui mừng, người khác thì kinh ngạc. Tuy nhiên một giây sau quả trứng lại rơi xuống, chứng tỏ rằng Cai Thiếp vẫn còn tạp niệm, không ai sánh bằng vị tiền bối này cả. Chẳng những điều khiển được nhiều trứng mà còn tạo ra hình trái tim nữa chứ. Lúc này tại thành phố, Pháp Sư Khắc Phun vừa gặp lại hai người đồ đệ là Tiểu Hắc và A Cường. Bọn họ trước đó đã thua Bia nhiều ván liên tiếp hết sạch cả tiền. Khắc Phun bèn đứng ra thách đấu với tên đại ca trả thù cho đồ đệ. Trước khi vào trận anh lấy bột phấn đánh lên hai bên má. Tiếp theo anh thoa đầu cơ thủng cả cục lơ. Lượt đầu tiên tên đại ca đi trước. Với kỹ thuật của hắn dễ dàng đánh lọt lỗ rất nhiều bi, thậm chí là không cần nhìn. Khắc Phun thấy vậy bèn sử dụng phép thuật, hóa bi đen thành khối vuông để ngăn nó rơi xuống. Giờ thì đến lượt Pháp Sư, trước khi ra cơ anh thì thầm câu thần chú. Cứ thế mà Khắc Phun đánh thế nào cũng làm cho bi chạy vào lỗ. Cuối cùng chỉ còn lại bi đen đang nằm ở vị trí rất khó. Pháp Sư cẩn thận thổi vào ngọn cơ bùa chú, sau đó nhắm thẳng mục tiêu tung ra đòn quyết định. Ngày hôm nọ bỗng dưng trên núi có tiếng nổ lớn làm cho mọi người lo lắng. Dân làng thì tỏ ra sợ hãi thứ gì đó. Trưởng lão và thôn dân lập tức cùng nhau lên núi để kiểm tra. Thì ra nơi này đang phong ấn Quỷ Vương Tu Khan trong một cái kén to đùng. Hắn ta đang cố gắng thoát ra ngoài. Quan sát xung quanh, trưởng lão nhìn thấy có một sợi dây thừng sắp bị đứt. Ông liền bảo mọi người hãy cẩn thận đừng tạo ra chấn động mạnh. Bỗng dưng có một chiếc lá bay vào mặt của Cai Thiếp. Anh vô tư thổi nó ra thì không may làm đứt sợi dây thừng. Cái kén rơi xuống, Quỷ Vương thừa cơ hội thoát ra ngoài. Nó bay đến trung tâm thủ đô Bangkok. Phía này Khắc Phun bảo hai đồ đệ đến nghĩa địa, tìm móng tay của người chết vào ngày chí âm để luyện bùa. Không khí nơi này làm cho hai cậu thanh niên rợn cả tóc gáy. Vừa định cậy quan tài ra thì bất ngờ một người quản trăng bật dậy, tưởng rằng là ma nên cả hai hoảng sợ mà bỏ chạy. Trong khi đó Quỷ Vương Tu Khan đã nhắm vào người đàn ông này, rồi chiếm lấy nhân dạng của anh ta. Tình huống nghiêm trọng, trưởng lão mới đứng ra kêu gọi một người tình nguyện đi tiêu diệt Quỷ Vương. Thế nhưng ai cũng sợ hãi mà không dám xung phong. Trưởng lão thấy vậy đành phải dựa vào thiên mệnh. Ông lệnh cho đại tư tế truyền vào chiếc bàn xoay linh thần quang. Kim dừng lại chỗ nào thì người đó sẽ được chọn. Không ngờ rằng đó chính là Cai Thiếp, bởi vì anh đã vô tình làm cho Quỷ Vương thoát ra. Trước khi Cai Thiếp lên đường, hội đồng Pháp Sư cùng nhau niệm chú thuật truyền linh lực vào ngữ văn. Nó sẽ giúp ích cho Cai Thiếp hoàn thành sứ mệnh. Trưởng lão còn căn dặn Cai Thiếp rằng anh phải nhất định tìm được một người tên là Nuông Kha. 50 năm trước bà ấy đã tình nguyện hiến tế cho Tu Khan. Quỷ Vương xem cô gái như là nô lệ, cho nên hắn ta đeo vào chân Nuông Kha một chiếc lắc chuông. Nhân lúc Tu Khan sơ ý, Nuông Kha bèn dán lên trán Quỷ Vương huyễn linh bùa, kiềm chế ma lực của hắn. Thừa cơ hội các vị Pháp Sư liền dùng kiếm tiêu diệt tên Quỷ Vương, sau đó phong ấn nguyên thần của hắn trong cái kén. Kể từ đó Nuông Kha cũng không rõ tung tích. Hiện tại bà ấy đã bị đãng trí, không còn nhớ bản thân mình là ai và sống lang thang. Trông thấy bà lão tội nghiệp, cô phóng viên Dông Nan tốt bụng đưa Nuông Kha về nhà. Với nghiệp vụ của cô, hy vọng có thể giúp bà lão tìm lại được người thân. Khi này Cai Thiếp đang trượt xuống một hang động. Nơi này có một cây lum rất to với nhiều quả. Khi nó rơi xuống thì trở thành một chiếc ghe. Đây chính là phương tiện đưa Cai Thiếp đến trung tâm Bangkok. Cô gái Uyển Nhi hiếu kỳ cũng muốn đi cùng với Cai Thiếp. Rất nhanh chiếc ghe đã đưa hai người đến trung tâm thành phố. Nơi này có nhiều phương tiện giao thông hiện đại, làm cho cả hai vô cùng bỡ ngỡ. Bỗng dưng có một đứa trẻ chạy đến, vì mãi lo cho cậu bé hai người đã bị lấy cắp túi đồ. Thì ra đây là một băng trộm chuyên nghiệp. Thế nhưng khi bọn trẻ mở ra thì trong túi chỉ toàn là rắn. Tất cả đều là do Cai Thiếp đã thi triển thuật ảo giác. Sau chuyện này Cai Thiếp không trách mắng bọn trẻ, đổi lại chúng sẽ giúp anh tìm đến tòa cao ốc Vinlaza. Đây là nơi giao tiếp với mặt trăng máu. Nó cũng chính là căn nguyên nguồn gốc sức mạnh của Quỷ Vương Tu Khan. Tuy nhiên trước tiên cần phải qua được hai người bảo vệ này. Bọn trẻ lanh trí nghĩ ra ý tưởng giả làm ma,
thu hút sự chú ý của hai anh bảo vệ. Thừa cơ hội Cai Thiếp và Uyển Nhi mới lẻn vào trong. Không may vẫn còn một người bảo vệ phát hiện, cậu bé dũng cảm lao tới ngăn cản, giúp cho Cai Thiếp và Uyển Nhi vào thang máy đi lên tầng thượng. Không chậm trễ anh lấy ra huyền binh tiễn bắn lên mặt trăng máu, tiêu trừ sức mạnh của Quỷ Vương. Đúng lúc này đám bảo vệ xông lên dồn ép Cai Thiếp và Uyển Nhi vào đường cùng. Bỗng nhiên xuất hiện một con đại bàng trắng khổng lồ, nó lần lượt gấp lấy Cai Thiếp và Uyển Nhi mang đi. Trước sự ngỡ ngàng của đám bảo vệ, khi này Khắc Phun đã gặp lại Pháp Sư Kim và Ngao Xiêm. Bọn họ cảm ứng được sắp có tai kiếp xảy ra. Đột nhiên Pháp Sư Kim nhận được một tin nhắn thiên linh thoại, nó bay vào các tivi rồi hiện lên một ông lão. Đây chính là tổ sư gia Khương Thái Nha. Ông ta nói với ba người rằng Quỷ Vương đã trỗi dậy, hãy mau chóng tiêu diệt hắn, trước khi hắn chiếm lấy linh lực của Nung Kha. Nếu chậm trễ cả nhân loại sẽ gặp tai kiếp rất khủng khiếp. Lúc này Quỷ Vương đang tiến vào một siêu thị, cơ thể hắn đang dần dần bị thối rữa, cho nên cần phải tìm một hình dạng khác để thay thế. Pháp Sư Kim bên ngoài cảm ứng được Quỷ Vương đang ở đây. Ngao Xiêm cũng dựa theo la bàn âm dương truy lùng tên Quỷ Vương. Bên trong nhà vệ sinh thì có 3 tên đầu gấu đang đòi nợ một người. Đúng lúc này Tu Khan chiếm lấy nhân dạng cậu thanh niên, sau đó túm lấy cổ tên đại ca. Ngao Xiêm vừa đi vào thì bị Quỷ Vương chiếm lấy nhân dạng rồi bỏ đi. Ngay sau đó hắn chuyển qua một ông chú. Đến khi Pháp Sư Kim và Khắc Phun phát hiện thì Ngao Xiêm đã chết. Trong khi đó Quỷ Vương đã tìm đến Nung Kha. Bà lão vô tư tiến lại gần Quỷ Vương, sau đó mỉm cười vì nghĩ rằng đây là người thân. Đúng lúc này Pháp Sư Kim túm chân tên Quỷ Vương bằng sợi dây chấn linh. Khắc Phun nhanh tay vung tới một ma thuật rồi đâm thanh kiếm xuyên qua người Quỷ Vương. Thế nhưng hắn không hề hấn gì mà hất văng cả hai người, sau đó rút thanh kiếm ra. Lúc này Tiểu Hắc và A Cường đã thu thập được những nguyên liệu ma thuật tìm đến đây. Quỷ Vương phẫn nộ phát ra kình lực làm hỏng chiếc tivi. Nuông Kha thấy vậy vô tư bỏ ra ngoài. Khi này đại bàng trắng mới đưa Cai Thiếp và Uyển Nhi bay đến đây. Quỷ Vương chuyển hướng đuổi theo Nuông Kha. Khắc Phun bèn lấy chuỗi tràng hạt rồi niệm chú để kích phát linh lực, sau đó ném vào cổ Quỷ Vương kìm chế hắn. Tuy nhiên Quỷ Vương quá mạnh kéo đứt sợi tràng hạt. Cai Thiếp khi này đã nhận ra cái lắc chuông. Bà lão chính là người anh đang tìm kiếm. Tên Quỷ Vương cũng ngay phía sau theo chân Nuông Kha đến một con phố đi bộ. Người tài xế không biết mà kiếm chuyện gây sự với Quỷ Vương. Hắn tức giận đẩy cánh cửa ép vào rồi ném văng đi xa. Sau đó kéo anh tài xế ra ngoài rồi điều khiển xe bán tải chạy tới chỗ Nuông Kha. Quỷ Vương cứ thế mà đạp chân ga, tông thẳng vào một quán ăn bất chấp có đông người. Anh chủ tiệm chạy tới nói lý lẽ thì bị Quỷ Vương túm lấy tay rồi ném ra xa. Lúc này Cai Thiếp và Uyển Nhi mới chạy đến, không chần chừ chàng trai rút ra trấn hồn kiếm. Quỷ Vương thấy vậy bèn bẻ thanh cảng phía sau xe, rồi biến hóa thành âm quang kiếm giao chiến với anh Cai Thiếp. Cuộc đấu kiếm giữa hai người làm náo loạn cả đường phố. Cô phóng viên Dông Nan thì nhân cơ hội mà săn ảnh, thu thập tài liệu để viết báo. Sau vài chiêu Cai Thiếp đã lâm vào thế nguy hiểm. May mắn Tiểu Hắc và A Cường đến kịp lúc, cả hai trói Quỷ Vương lại bằng dây điện. Thế nhưng người bị giật lại là anh Tiểu Hắc. Cai Thiếp thấy vậy bèn giương lên huyền binh tiễn bắn tới tên Quỷ Vương. Hắn ta đau đớn khi bị hỏa tu la thêu đốt cho nên liền biến mất. Sau sự việc Cai Thiếp đã bị thương nhẹ ở cánh tay, A Cường thì phải băng bó ở phần đầu. Nuông Kha cũng được đưa vào bệnh viện để kiểm tra sức khỏe. Lúc này Dông Nan và anh đồng nghiệp mới phỏng vấn Cai Thiếp, thu thập thêm thông tin về tên Quỷ Vương, cũng như là những chuyện huyền bí về bộ tộc của Cai Thiếp. Mọi người không biết rằng Quỷ Vương đang truyền ma khí vào đường cáp điện, biến những xác chết ở đây trở thành cương thi. Rất nhanh chúng đã cắn người khắp nơi. Tình huống hỗn loạn, Cai Thiếp liền chạy đi thu phục bọn ma quỷ. Hai anh này đang đưa người thân về phòng thì không may gặp phải một cương thi. Đến nước này quẻ chân cũng phải cố mà chạy thôi tía ơi. Tiểu Hắc và A Cường cũng gặp phải một tên cương thi. Nhanh trí A Cường lấy ra khống hồn châu cho vào miệng của Tiểu Hắc. Tác dụng của nó là sẽ làm cho tên cương thi trở thành một con rối. Tất cả mọi động tác đều mô phỏng theo Tiểu Hắc. Tuy nhiên khi hạt châu tan đi thì sẽ mất hết tác dụng. Tên cương thi đâu có ngu mà làm theo nữa chứ. Cả hai thấy vậy liền bỏ chạy ra ngoài. Sau đó A Cường lấy ra chiếc đèn pin chiếu tới ký hiệu định thân khảm. Nó làm cho cương thi không thể cử động được. Tiểu Hắc bèn ra tay đánh tên quỷ như là cái bao cát. Không may lúc này xuất hiện thêm một tên quỷ hút máu. A Cường đành phải chuyển hướng ánh đèn pin. Tên cương thi lập tức đảo ngược tình thế, bón hành vào mồm anh Tiểu Hắc ngập cả mặt. Trông thấy bạn mình bị ăn đòn, A Cường liền chạy qua dùng ánh đèn để cả hai cùng thoát thân. Ba người phía này cũng đang bị cương thi bao vây. Uyển Nhi lập tức nhắm mắt lại, điều này làm cho bọn ma quỷ không nhìn thấy nữa.
Thừa cơ hội ba người mới bỏ chạy, ai nấy cũng đều trốn vào thang máy, tưởng rằng vậy là đã an toàn nhưng đâu có dễ vậy. Phía này Quỷ Vương đã có được nhân dạng của một bác sĩ, hắn ta đã tìm thấy Nuông Kha, sau đó vận công hấp thụ năng lượng âm, hóa thân về nguyên hình Tu La Vương. Nuông Kha đãng trí vẫn vô tư, không cảm thấy hoảng sợ. Ác quỷ định một chưởng giết bà lão nhưng may mắn Cai Thiếp đến kịp lúc, anh lập tức đưa Nuông Kha lên sân thượng. Trong khi đó Cương Thi vẫn còn đang hoành hành trong bệnh viện. A Cường thấy vậy bèn dùng máy photo ra nhiều bản dấu hiệu định thân khảm. Tuy nhiên nó lại không có tác dụng kìm chế đám cương thi. Tiểu Hắc lúc này gặp lại anh phóng viên, cả hai định bỏ chạy thì gặp phải một nhóm người. Phía sau có anh chàng ngồi xe lăn thật tội nghiệp, cả hai tưởng rằng đây là người nên liền trợ giúp anh xe lăn. Không ngờ hắn lại là cương thi, tía ơi thôi chết con rồi. Cai Thiếp khi này nói ra thân phận là người của làng Trăm Tha Du. Nghe đến từ này Nuông Kha mới nhớ lại ký ức thời còn trẻ. Quỷ Vương rất nhanh đã tìm đến đây, Pháp Sư Kim và Khắc Phun cũng xuất hiện. Lần này họ còn trang bị nhiều bảo bối bùa chú. Quỷ Vương bèn dùng ma lực làm cho Khắc Phun trọng thương, trói anh lại bằng dây cáp anten. Pháp Sư Kim lập tức nhảy qua cắn tay, dùng máu mình vẽ lên dấu hiệu định thân khảm nhưng không có tác dụng với Quỷ Vương. Dông Nan chạy lên thừa cơ hội bèn săn ảnh. Lúc này Nuông Kha mới nói cho Cai Thiếp, nguồn gốc sức mạnh của Quỷ Vương chính là mặt trăng máu. Anh lập tức sử dụng huyền minh tiễn bắn lên tiêu trừ ma thuật của Quỷ Vương. Tiếp đến Cai Thiếp niệm chú thuật, kích hoạt linh lực của ngữ văn. Nó hóa thành vòng tròn bay qua kìm chế tên Quỷ Vương. Thừa cơ hội Cai Thiếp cầm lấy trấn hồn kiếm đâm thẳng vào người Tu La Vương. Sau đó bồi thêm một nhát ngay đỉnh đầu. Nguyên thần ác quỷ bây giờ mới hoàn toàn bị tiêu diệt. Cuối cùng nhân loại đã vượt qua được tai kiếp. Nuông Kha tiếp tục sống cùng với cô phóng viên tốt bụng. Cai Thiếp và Uyển Nhi thì trở về làng với sự chào đón nồng nhiệt của người dân. Sau khi hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng của bộ tộc, họ còn mang về trang phục của thế giới hiện đại, nâng cao xu hướng thời trang cho mọi người. Bộ phim đến đây là hết rồi. Nhớ like và subscribe nhé anh em. Cảm ơn anh em đã quan tâm và theo dõi. Tạm biệt anh em.